Bài thơ Bố ơi, tác giả Bùi Hồ Tùng. Thanh Vượng diễn ngữ. Ngày lễ Vu Lan đã đến rồi, con bồi hồi vời vợi nhớ quê. Tháng hai bố điện con về, được gần đến bố mà tê tái lòng. Bố ốm bệnh ngày thêm nặng mãi, dẫu biết buồn chẳng nói cùng con. Ngày đêm bố những eo hon, tóc thêm bạc trắng nghĩ mòn. Dày vò nát tâm can thân mô, bệnh nặng đau nỗi khổ cuộc đời. 12 năm ở nhà người, nắng mưa từng ấy ông rời có. Đời là mấy đắng cay mặn nhạt, sống để yêu mà biết phong trần. Trồng cây làm phúc muôn dân, gặp kẻ hoạn nạn lấy tâm cứu vui người. Sống như thế mấy ai đã có, nuôi cho đời chữ thọ truyền sinh. 74 tiết mùa xuân, ra đi thanh thản nỗi niềm riêng chung. Tình yêu lớn sáng trong mãi mãi, đức độ mong để lại cháu con. Sông có cạn, núi có mòn.